Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Cùng với Samurai, ninja được xem là một trong những biểu tượng nổi tiếng khi nhắc đến đất nước mặt trời mọc. Nhắc tới ninja, chúng ta sẽ thường tưởng tượng ra những con người có võ nghệ siêu đẳng, luôn mang theo mình những vũ khí lợi hại và xuất hiện trong trang phục màu đen kín mít, chỉ để lộ đôi mắt. Tuy nhiên, trong video hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một ninja rất đặc biệt, đó chính là Trung úy Hiro Onoda, thuộc lực lượng tình báo quân đội đế quốc Nhật Bản. Ông không mặc trang phục màu đen chùm kín, cũng không có nhiều loại vũ khí lợi hại, nhưng ông lại có thể làm được những điều phi thường mà không phải ai cũng có thể làm được. Nếu thắc mắc về những gì chúng tôi đang đề cập, vậy xin mời các bạn cùng xem video 5 điều phi thường về ninja Nhật Bản có thể bạn chưa biết. Năm, chiến đấu không ngơi nghỉ. Onoda rất tuyệt vời vì tinh thần quả cảm như một ninja. Ông đã chiến đấu trong Thế chiến thứ hai suốt 30 năm, không ngơi nghỉ và được xem là một trong những binh sĩ kiên gan nhất. Ông Onoda sinh năm 1922 trong một gia đình có cha mẹ đều là nhà giáo. Năm 20 tuổi, ông bị gọi nhập ngũ và được đào tạo để trở thành một sĩ quan tình báo. Hoàn tất khóa học năm 1944, ông leo lên trung úy và được phái tới đảo Luzon, Philippines để làm nhiệm vụ. Tới tháng 9 năm 1945, dù quân Nhật đã rút lui sau khi bại trận, nhưng Onoda và 3 đồng đội khác lại không hề hay biết. Họ tiếp tục chiến đấu, thà chết không đầu hàng. Bằng việc cố thủ trong rừng ở đảo Luzon, Onoda không tin vào bất kỳ những thông báo trên sóng phát thanh hay tờ rơi rằng chiến tranh đã kết thúc. Ngay khi cả thành viên cuối cùng trong đội của Onoda bị cảnh sát bắn chết, ông vẫn tiếp tục lẩn trốn sự truy lùng của kẻ thù và sau đó là đánh nhau mỗi ngày với người địa phương mà ông lầm tưởng là quân địch. Ông được xem là quân đội một người như Rambo của điện ảnh Mỹ, sẵn sàng đối chọi tất cả. Bốn, phục tùng mệnh lệnh thượng cấp một cách tuyệt đối. Nếu có một giải thưởng dành cho thái độ trung thành tuyệt đối, thì Onoda chắc chắn là người hàng đầu trong Thế chiến thứ hai. Onoda sống trong rừng suốt 3 thập kỷ mà không được cung cấp trang thiết bị, nhu yếu phẩm, vũ khí đạn dược. Tự như những ninja khi làm việc, ông không hề chối bỏ mệnh lệnh và tiếp tục không từ bỏ khi những người bạn chiến đấu đã hy sinh, cho đến khi chính miệng người thượng cấp của mình đến và thông báo với ông rằng Thế chiến 2 đã kết thúc và ra lệnh cho ông phải đầu hàng. Ngày 10 tháng 3 năm 1975, Trung úy Hiro Onoda, ninja cuối cùng của Nhật Bản rời khỏi rừng, mặc chiếc áo quân phục đã rách nát và giao chiếc kiếm cho Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos. Dù trong thời gian cố thủ trên đảo Luzon, Onoda và người của mình đã giết hơn 30 người dân thường và làm bị thương 100 người, nhưng Hiro Onoda vẫn được tha thứ. Trả lời câu hỏi của báo chí sau khi trở về Nhật Bản rằng ông nghĩ gì về 30 năm ẩn nấp đã qua, Onoda nói rất đơn giản: tôi chỉ thực thi mệnh lệnh thượng cấp và không hề ân hận về bất cứ điều gì. Ba, người lính Nhật sẵn sàng hy sinh cho đất nước. Chúng ta đều biết về tinh thần võ sĩ đạo của người Nhật, họ luôn sẵn sàng chiến đấu và chấp nhận hy sinh chứ không chịu khuất phục. Đó là lý do vì sao chúng ta không khó để giải thích về hành động cố thủ suốt gần 30 năm của Onoda. Với những gì đã trải qua, Onoda được xem là mẫu mực của người lính Nhật. Vào năm 2010, trong cuộc phỏng vấn của hãng truyền hình Mỹ ABC, Onoda nói rằng mỗi người lính Nhật đều sẵn sàng hy sinh mạng sống cho đất nước. Nhưng là một sĩ quan tình báo, tôi đã được lệnh tiến hành cuộc chiến tranh du kích và không được chết. Thoạt nhìn qua, người ta có thể coi Onoda là một kẻ cuồng tín, cực đoan và cố chấp, thậm chí là điên khùng. Nhưng xét kỹ lại, ông cũng giống như biết bao người đàn ông Nhật khác, phải chịu ảnh hưởng sâu nặng bởi tinh thần võ sĩ đạo không bao giờ biết khuất phục. Coi thất bại là một điều sỉ nhục không còn đáng sống và đạo lý tuyệt đối trung thành và tuân phục bề trên. Hai, hòa nhập cuộc sống. Sau khi trở về, Onoda đã lâm vào cái bi kịch của khủng hoảng thời hậu chiến. Nước Nhật mà ông quay về đã thay đổi quá nhiều so với ngày ông ra đi. Lúc đó, Nhật Bản đang trong thời bùng nổ kinh tế, tiến bộ khoa học kỹ thuật và du nhập nhiều văn hóa phương Tây. Onoda khi ấy giống như một người rừng lọt giữa đô thị, lạc lõng. Do quá khó khăn để hội nhập thực tiễn mới, một năm sau, Onoda đã di dân sang Brazil để mở một trang trại chăn nuôi. Người lính ninja ấy đã cẩn mẫn chăm chỉ làm việc. Ông ước gì có người thay mình ăn ngủ để ông có trọn vẹn 24 giờ để học tập và làm việc bù lại khoảng thời gian 30 năm mà ông đã bỏ lỡ. Năm 1984, ông và vợ thành lập Trung tâm Tư thục Thiên nhiên Onoda ở tỉnh Fukushima, Nhật Bản. Sử dụng kinh nghiệm 30 năm trong rừng để dạy trẻ em tinh thần yêu quý thiên nhiên và các kỹ năng sinh tồn thoát hiểm.
Ông cũng đã cố gắng bù đắp những lỗi lầm của mình trong những tháng ngày cố thủ ở Luban bằng việc quyên tặng 10.000 đô la Mỹ cho quỹ học bổng nơi đây. Ngoài ra hàng năm, ông vẫn gửi tặng đàn piano hay dụng cụ học tập cho trẻ em tại các ngôi làng trên đảo. 1. Biểu tượng 1.000 năm ninja của Nhật Bản. Onoda được xem là ninja cuối cùng của thế giới. Tạp chí Mỹ Time đã dẫn công trình nghiên cứu của John Mann, nhà nghiên cứu sử học về ninja, cho biết rằng Onoda đã được huấn luyện theo đúng kiểu ninja tại trường tình báo nổi tiếng Nakano, và điều này đã giúp ông có thể ẩn mình và sinh tồn trong rừng già suốt 30 năm. Onoda được coi là người lính thiên hoàng cuối cùng được tìm thấy sau chiến tranh thế giới thứ hai. Đầu năm 2014, ông Hiro Onoda qua đời vì bệnh tim, hưởng thọ 91 tuổi. Người phát ngôn của chính phủ Nhật Bản Yoshihide Suga đã bày tỏ sự thương tiếc trước sự ra đi của Onoda, ca ngợi ông có ý chí mạnh mẽ để sống và có một tinh thần bất khuất. Ông nhấn mạnh, sau chiến tranh thế giới thứ hai, ông Onoda đã sống trong rừng sâu suốt nhiều năm, và khi ông ấy trở về Nhật Bản, tôi đã cảm thấy rằng cuối cùng cuộc chiến tranh cũng đã kết thúc. Sau khi xem video, bạn có suy nghĩ gì về người lính ninja Hiro Onoda? Theo bạn đây là một binh sĩ kiên trung hay người rừng kỳ quái? Mọi người hãy cùng nhau chia sẻ trong phần bình luận nhé! Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và cuối cùng, chúng tôi muốn nhắc các bạn đừng quên follow kênh để Thế giới hôm nay có thể gửi đến các bạn những video hấp dẫn nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!